Kinh Mác, một thương hiệu triệu niềm tin. Xin chào anh em sản xuất ngành nhôm kính. Trong cái quá trình phát triển hiện nay thì ngành nhôm kính thì đang rất là phát triển và rất là nhiều các anh em đầu tư các cái dòng máy cắt nhôm hai đầu về để sản xuất của nhôm. Tuy nhiên đối với các cái dòng máy trên thị trường hiện nay, ví dụ như máy cắt nhôm hai đầu 05, máy cắt nhôm hai đầu 08 và máy cắt nhôm hai đầu 09 sẽ cắt được hai góc cắt, đó là góc cắt 45 độ và góc cắt 90 độ. Thì trong cái quá trình sử dụng anh em cắt góc 45 độ thông thường là sẽ bị văng DC rất là nhiều. Thì hôm nay thì chúng tôi xin giới thiệu với anh em một sản phẩm mới, đó là dòng máy cắt nhôm hai đầu Kinh-Mác K20 sẽ khắc phục hoàn toàn cái điểm yếu trên và sẽ cắt đảm bảo sẽ không bị văng nhôm và văng DC. Thì trong cái quá trình sản xuất nhôm hệ 5 năm thì chúng ta sẽ sản xuất hệ PMA hoặc JMA. Thì khi mà anh em cắt cây cánh cửa đi hoặc cây cánh cửa sổ thì rất là hay gặp trường hợp là nó sẽ bị văng khi mà anh em cắt cái cây nhôm ban đầu. Thì hôm nay thì tôi sẽ cắt thử cho anh em xem về cái máy này nó có đảm bảo được là cắt không bị văng DC không ạ. Đối với dòng máy cắt nhôm hai đầu cắt góc 45 độ thì máy nó sẽ quay lên phía 45 độ. Thì anh em sẽ đặt cây nhôm trước mặt, đây là vào trong. Đấy, đối với cái dòng máy này thì anh em sẽ đặt cây nhôm quay theo chiều ngược lại. Thì khi mà cắt thì cái DC này thì nó sẽ theo trọng lực, nó sẽ rơi xuống phía bên dưới và không bị nổ nhôm. Đây, tôi sẽ cắt thử cho anh em xem. Trên đây tôi đang cân là nhôm JMA nhập khẩu của hãng. Như anh em có thể nhìn thấy khi mà tôi cắt cái DC nó theo trọng lực, đây là cắt góc 135 độ, nó sẽ theo trọng lực nó sẽ rơi xuống bên dưới nên khắc phục hoàn toàn tình trạng bị văng, bắn, bật DC, ảnh hưởng đến lưỡi và có thể là nguy hiểm trong cái quá trình thao tác. Đây anh em có thể xem vết cắt thì rất là mịn, đây là chưa có dầu làm mát. Và khi mà cắt góc 135 độ này thì sẽ đảm bảo được hoàn toàn cái việc mà bị văng bật DC. Tuy nhiên thì trong cái quá trình sử dụng anh em vẫn còn thắc mắc một số vấn đề, ví dụ như là độ cao, cái chiều dài của cây nhôm là nó sẽ không giống nhau. Ví dụ như là đối với cái cây cánh cửa sổ này thì cái bản của nó nhỏ hơn, và đối với cái cây cánh cửa đi bản của nó sẽ to hơn. Vì vậy kích thước chiều dài cắt hai đầu như thế này là nó sẽ khác nhau. Tuy nhiên thì chúng tôi đã có phương án khắc phục, đó là chúng tôi sẽ sử dụng thước đo điện tử. Và xin giới thiệu với anh em ở đây, đây là thước đo điện tử. Thì thước đo điện tử này sẽ tính được chiều dài của cây nhôm. Đây tôi sẽ hướng dẫn anh em sử dụng. Khi anh em cắt cây nhôm thì anh em sẽ phải đo cái độ cao của cây nhôm ạ. Đấy, thì chiều cao của cây nhôm này là 7 cm, 73 mm, tức là 7 cm. Thì bản của cái bản nhỏ này đối với cánh cửa sổ sẽ là 7,3 cm. Còn đối với bản của cánh cửa đi thì nó sẽ khoảng 9,3 cm. Khi mà máy thì đã tính toán được cái kích thước đo của chiều cao cây nhôm này rồi, thì chúng ta sẽ di chuyển cái đầu máy, chúng ta sẽ nhìn cái kích thước cắt ở đây. Ví dụ tôi kéo đầu máy ra 1 mét. Đó. Thì ở trên đây thì sẽ hiển thị thước cho anh em luôn. Đây là 1 mét. Như vậy thì là rất tiện lợi trong cái quá trình là anh em sử dụng. Và thước điện tử này thì chúng tôi đã được lắp ráp trực tiếp bên nhà máy và nó đi theo máy rồi, không như các cái dòng máy 08, 09 cũ thì là thước điện tử là rời.
Khi mà về thì anh em muốn lắp thêm thước điện tử thì bên Việt Nam mới bắt đầu là lắp thêm vào cho anh em. Thì trong cái quá trình lắp đấy thì nó sẽ xảy ra một số vấn đề, nó không đảm bảo được chất lượng. Còn đây là nhà máy nó đã đi theo nguyên bản của máy rồi, nên là anh em hoàn toàn yên tâm trong cái quá trình sử dụng là nó sẽ không bị sai số, không bị chết, rất là dễ dàng thao tác. Ngoài ra đối với cái dòng máy cắt nhôm hai đầu kim K20 này thì sẽ có một điểm cải tiến nữa, tôi sẽ giới thiệu với anh em ở đây. Thì anh em nhìn thấy đây, đối với các cái dòng máy thế hệ cũ thì cái mặt nhôm, khi mà anh em kẹp cua nhôm thì cái mặt máy chính là cái điểm tựa để mà dựa vào cái thanh nhôm này vào, và cái piston sẽ kẹp đẩy vào mặt máy. Như vậy trong cái quá trình sử dụng thời gian lâu ngày thì cái mặt máy này nó sẽ bị sai số, bị xê dịch đi. Làm trong cái quá trình cắt thì chúng ta sẽ xảy ra cái hiện tượng là bị sai kích thước hoặc là bị nghiêng lưỡi. Thì dòng máy này thì đã cải tiến, thiết kế thêm một trục đỡ đằng sau hoàn toàn tách biệt so với cái mặt máy này. Như vậy thì thanh nhôm sẽ được kẹp trực tiếp vào bên trong của cái thanh đỡ này, hoàn toàn không liên quan gì đến cái mặt máy này. Như vậy thì sẽ đảm bảo trong cái quá trình sản xuất góc quay thì nó sẽ chuyển động được êm ái, và đường lưỡi cắt đưa ra thì nó sẽ được chuẩn và chính xác 100%. Hệ thống kẹp piston của chúng tôi thì sẽ mỗi một đầu máy thì sẽ có 2 piston kẹp. Piston kẹp đẩy từ phía ngang và piston kẹp từ trên xuống, thích hợp cho anh em sử dụng trong cái quá trình mà chúng ta sử dụng cắt những cái hệ nhôm mỏng, nhôm cỏ, thì chúng ta có thể là sử dụng cái piston kẹp này hay không. Thì ở đây bên này nó có một cái điểm khóa, thì nếu mà chúng ta không sử dụng chúng ta khóa nó vào, còn chúng ta sử dụng thì sẽ mở khóa nó ra. Đây, anh em nhìn thấy trên đây. Và hơn nữa thì chúng tôi đã thiết kế được cái điều chỉnh cái áp lực. Thì ở trên này thì sẽ là điều chỉnh cái piston kẹp từ trên xuống, và đồng hồ bên dưới thì sẽ là điều chỉnh áp lực piston kẹp của piston kẹp ngang. Nên là trong cái quá trình sử dụng anh em có thể là điều chỉnh tham số áp lực, ví dụ như là anh em có thể là để 4 cân, anh em có thể là để 6 cân. Như vậy là rất linh hoạt trong cái quá trình sử dụng. Còn nữa cái điểm như anh em có thể nhìn thấy tổng quan chi tiết của máy thì các chi tiết gia công cơ khí CNC thì thép nhìn rất là sáng bóng chắc khỏe, và gia công chính xác, độ chính xác rất là cao. Cái chất thép ở đây thì nó sáng hơn rất là nhiều so với các cái dòng máy thế hệ cũ, nên là đảm bảo cho anh em trong cái quá trình làm thì nó sẽ không bị cong vênh, đảm bảo độ chính xác tuyệt đối của máy. Và chúng ta sẽ cùng tham quan hệ thống tủ điện. Anh em có thể nhìn thấy hệ thống tủ điện ở đây thì được đấu nối theo tiêu chuẩn của châu Âu, và toàn bộ các cái dây điện này được là dây nõi bằng đồng và được đánh số thứ tự rất là rõ ràng. Và thương linh kiện thì là sử dụng linh kiện của hãng Siemens của Cộng hòa Liên bang Đức, tiêu chuẩn công nghệ châu Âu. Bộ lập trình điều khiển PLC và bộ đổi nguồn từ 220V sang 24V để sử dụng cho các cái cục hút, điều khiển cục hút van điện tử ở dưới đây. Thì đối với các cái dòng máy thế hệ cũ thì sẽ là sử dụng cái cục hút 220V. Đây ạ. Thì đây thì chúng tôi đã chuyển đổi sang 24V để khắc phục trong cái quá trình mà anh em làm ấy, thì là nó hay phát sinh nhiệt và nó rất là dễ sinh ra cháy cái cục hút này. Thì chúng tôi đã chuyển đổi cái hệ thống đấu điện này sang 24V thì sẽ đảm bảo ổn định hơn trong cái quá trình sản xuất ạ. Toàn bộ dây điện đây thì được đánh số nhìn đấy rất là rõ ràng, nên là anh em trong cái quá trình mà thao tác, ví dụ như là chuột cắn hoặc là tháo bị dây nó bị mất đấy, thì chúng ta có thể là đấu nối lại rất là dễ ạ. Và anh em có thể nhìn thấy là tổng quan về hệ thống của máy. Thì máy là dài khoảng 5m2, nặng khoảng 1.400 cân. Máy được thiết kế là cao lên. Như vậy là trong cái quá trình làm ấy, thì mặt nhôm nó rơi xuống dưới hay DC nó rơi xuống dưới thì anh em có thể là vệ sinh bảo dưỡng rất là dễ dàng, không bị bụi bẩn, cũng không như là chuột nó vào nó cắn nó đứt dây. Máy các cái chi tiết của máy thì rất là tinh xảo.
Thế thì trên đây thì tôi đã giới thiệu với anh em về các cái dòng máy cải tiến các nhôm hai đầu HK20 của công ty chúng tôi. Thì công ty chúng tôi chuyên cung cấp các cái dòng máy sản xuất cửa nhôm lớn nhất trên thị trường Việt Nam hiện nay, có 3 chi nhánh tại Hà Nội, Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh. Thì anh em muốn biết thêm chi tiết hoặc là tham khảo máy trực tiếp có thể liên hệ với tôi theo số điện thoại phía bên dưới màn hình, hoặc có thể đến trực tiếp tại kho máy của chúng tôi. Địa chỉ miền Bắc thì tại khu công nghiệp Yên Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, và chi nhánh miền Trung thì tại khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, và chi nhánh miền Nam tại khu công nghiệp Quang Trung, phường Nghiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Cảm ơn anh em đã theo dõi video. Hãy nhấn like và đăng ký kênh để nhận được những video giới thiệu các dòng máy sản xuất cửa nhôm mới nhất của công ty chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn.